đi trượt tuyết với bạn. Ở đây là tiểu bang Pennsylvania, gọi là Blue Mountain Ski Resort ở Mount Pocono, Pennsylvania. Mình quay sơ một vòng cho các bạn xem. Hôm nay trời ấm lắm, cũng đẹp lắm, mà trên núi vẫn còn tuyết, cho nên người ta đi cũng đông lắm. Các bạn thấy có tiếng lót không? Thì xe hết trơn. Thì gió cũng lạnh nè, mình ở độ cao